Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 73, đúng vào khoảnh khắc tử trùng của Triển Bạch lao tới trước người Lý Mộ Uyển thì bất chợt toàn bộ đều bị đóng băng. Sau đó, một thanh âm vang lên nói, cô ấy là người của ta. Dứt lời, thân hình Vương Lâm với mái tóc bạc chuẩn sát đinh cũng liền hiện ra, xung quanh anh ấy là một vầng hào quang sáng chói, khiến những người ở phía dưới không khỏi kinh ngạc cùng sợ hãi. Một vài trưởng lão liền nhận ra, đây chính là cái tên Vương Lâm năm đó đã một đường tàn sát Vân Thiên Tông. Còn Lý Mộ Uyển, nàng nhìn thấy người mình yêu thì trong lòng vô cùng hạnh phúc. Phía xa, Triển Bạch bị một luồng áp lực đè nén xuống, khiến hắn ta mặt liền tái mét. Đến khi hắn cố gắng ngẩng đầu lên trời, thấy bóng dáng quen thuộc kia, hắn lắp bắp nói: "Ngươi là Tằng Ngưu." Khi lời này vừa thốt ra, toàn bộ những người nghe thấy đều chấn động. Cái tên Tằng Ngưu này chẳng phải là người đã chặt một cánh tay của Hồng Điệp hay sao? Còn Vương Lâm mang theo dáng vẻ lạnh lùng, anh ấy nhìn Triển Bạch nói: "Là ngươi muốn tiêu diệt Vân Thiên Tông sao?" Tằng Ngưu, ta không biết ngươi là người của Vân Thiên Tông, là ta đã lỗ mãng." "Lỗ mãng ư?" Dứt lời, ánh mắt Vương Lâm chớp lên, thân hình khẽ động, từ trong cấm phiên anh ấy liền rút ra một cây mâu sắc nhọn. Sau đó, cầm cây trường mâu trong tay, Vương Lâm liền phóng thẳng về phía Triển Bạch. Thấy vậy, Triển Bạch dùng toàn lực lùi lại. Tiếp theo, bàn tay hắn khẽ động, tử trùng liền ngưng tụ lại một điểm mạnh mẽ đón đỡ mũi thương đang lao về phía mình. Thế nhưng, ngay khi tử trùng phóng ra, Tuế Nguyệt ý cảnh đã được Vương Lâm dùng tượng gỗ huyễn hóa bao phủ lấy Triển Bạch. Còn trên cao, đúng vào khoảnh khắc trường thương xuyên qua tầng tầng lớp tử trùng lao tới người Triển Bạch thì hắn ta vội vã kết ấn. Ngay sau đó, một con rết khổng lồ sau lưng đã liền xuất hiện, rồi phóng ra rồi cuộn tròn lại, bao phủ lấy Triển Bạch ở bên trong. Đáng tiếc, ngay khi trường thương phóng tới, nó liền xuyên qua từng lớp vảy của con rết khổng lồ kia và chấn bay nó ra xa. Đến khi thân thể chật vật dừng lại, chỉ thấy từ vết thương trên con rết phóng ra vô số trùng tử trông hết sức ghê tởm. Tới đây, Triển Bạch nhăn nhó gầm lên quát: "Tằng Ngưu, ngươi đừng khinh người quá đáng." Nghe vậy, Vương Lâm lạnh lùng đáp: "Khinh người sao? Vậy thì hôm nay ta sẽ khi dễ ngươi." Dứt lời, anh ấy liền phóng ra một đạo ánh sáng về phía đối thủ. Nhìn nó, Triển Bạch giật mình nói: "Là ý cảnh công kích sao?" Lời vừa thốt ra, Triển Bạch cũng lập tức quay đầu bỏ chạy. Thấy thế, Vương Lâm nhanh chóng đuổi theo, từ trên người vô số du hồn cũng liền lao ra rồi phóng thẳng về phía Triển Bạch. Tới đây, Triển Bạch muốn thuấn di chạy thoát ngay tức khắc. Đáng tiếc, hắn ta vẫn là không kịp, Vương Lâm đã mở ra một cái kẽ hở không gian, chỉ cần Triển Bạch thuấn di, hắn sẽ lập tức bị cái đứt kia hút lấy và cắt đứt thân thể. Bởi vậy, Triển Bạch không dám động nữa, hắn chỉ có thể phóng người đi chạy trốn mà thôi. Đúng vào lúc đó, phía sau, thanh âm Vương Lâm vang lên quát: "Ngươi phải thấy may mắn vì ngươi là người thứ hai trở thành tế phẩm của sinh tử ý cảnh, sinh tử biến." Lời vừa dứt, lập tức quyển họa trục phía sau người Vương Lâm được mở ra. Sau đó, từ trong quyển trục, một luồng khí tốc màu xám cũng liền phóng đi. Đối diện với sinh tử ý cảnh lao tới, Triển Bạch ngay lập tức lấy ra một đám tử trùng có màu đỏ sẫm, chứa đầy huyết sắc lao ra đón đỡ làn khói xám. Làm xong, thanh âm vang lên quát: "Tằng Ngưu, ngươi và ta không thù không oán, chỉ là vài tên đệ tử của Vân Thiên Tông mà thôi, cần gì phải làm vậy?" Nghe thế, Vương Lâm lạnh lùng đáp: "Trước kia thì không, nhưng giờ đã có." Thanh âm trầm thấp kia vừa dứt, cũng là lúc sinh tử ý cảnh màu đỏ phóng về phía đối thủ. Nhìn nó, Triển Bạch cắn răng, thân thể liền động, theo bàn tay hắn kết ấn, con rết khổng lồ lúc trước bị thương đã liền hiện ra. Sau đó từ người Triển Bạch, một luồng ánh sáng bảy màu phóng ra, nháy mắt nguyên thần đã hóa thành đầu của con rết. Thấy con rết hai đầu trước mắt, Vương Lâm ánh mắt chợt lóe lên, thanh âm lạnh lùng quát: "Không biết tự lượng sức." Nói dứt lời, tay phải Vương Lâm vung lên, luồng khói màu đỏ kia đã liền lao tới người Triển Bạch và bao vây cơ thể hắn. Sau đó, chỉ một cái nháy mắt, thân thể của Triển Bạch cùng con rết khổng lồ lập tức tan nát, rồi hóa thành một đám tiểu trùng lúc nhúc rơi ra. Tới đây, Vương Lâm vẫy nhẹ tay, đám tiểu trùng kia liền bốc cháy rồi từ từ tan biến trong hư không. Triển Bạch cứ thế bỏ mạng. Làm xong, thân hình Vương Lâm chậm rãi rơi xuống hướng về phía người mình yêu mà tới. Thấy vậy, Lý Mộ Uyển kinh ngạc nhìn Vương Lâm, bất trí bất giác, trong mắt nàng đã rơi ra một giọt lệ chảy dài trên đôi gò má. Nàng vừa muốn nói gì thì đột nhiên ho lên từng tiếng rồi cứ thế ngã xuống. Chứng kiến cảnh tượng ấy, thân ảnh Vương Lâm lóe lên, nháy mắt sau đã xuất hiện bên người Lý Mộ Uyển và ôm lấy nàng. Ngay lập tức, Vương Lâm liền đánh ra vài đạo ấn ký phong bế kinh mạch nàng. Sau đó, bế Lý Mộ Uyển trên tay, Vương Lâm liền phóng đi. Đồng thời, thanh âm vang vọng nói: "Liễu Phỉ, Tống Thanh, Phong Sơn, bất cứ kẻ nào trước khi ta đi ra đều không được ra ngoài." Lời vừa dứt, Vương Lâm đã biến mất trước ánh mắt kinh ngạc của mọi người. Còn hai vị lão nhân kia, họ cũng bắt đầu đi làm việc. Rất nhanh, ký ức về chuyện vừa xong trong đầu các đệ tử Vân Thiên Tông đều bị xóa sạch, toàn bộ tông môn không có ai được ra ngoài. Xong xuôi, họ nhìn về phía tòa lầu các, nơi Vương Lâm vừa đi theo. Theo ánh mắt hai người nhìn ra xa, Vương Lâm bây giờ đã ở trong phòng. Lúc này nhìn qua, Lý Mộ Uyển sắc mặt đã tái nhợt như không còn huyết sắc, thân thể yếu ớt, trên người nàng có dày đặc tử khí. Rất nhanh, Vương Lâm đã đỡ nàng dậy, sau đó anh ấy bắt đầu đánh ra từng đạo linh lực đưa vào cơ thể của nàng. Cứ như thế, Vương Lâm hành động như vậy không ngừng nghỉ chút nào, cho đến khi cảm thấy đã đủ, anh ấy mới dừng lại. Sau đó, anh ấy liền ôm lấy người mình yêu vào lòng,
Không lâu sau, đến khi mở mắt ra, Lý Mộ Uyển thấy Vương Lâm thì khẽ cười, bàn tay đặt lên má nam nhân kia rồi lẩm bẩm nói: "Vương đại ca." Nghe vậy, Vương Lâm cũng dịu dàng nhìn nàng đáp: "Không phải lo lắng nữa, mỗi ngày ta sẽ điều trị thân thể cho muội, chờ sau khi thân thể tốt hơn, ta nhất định giúp muội kết anh." "Huynh còn đi không?" "Tạm thời không đi nữa." "Thật không?" "Thật, Uyển Nhi, muội vừa mới tốt hơn một chút, nghỉ ngơi đi." Nghe thế, Lý Mộ Uyển từ từ nhắm mắt, rồi tựa vào người Vương Lâm mà thiếp đi, trên miệng vẫn xuất hiện một nụ cười hạnh phúc. Một lúc lâu sau, Vương Lâm nhẹ nhàng ôm lấy Lý Mộ Uyển đặt trên giường, hắn giúp nàng đắp chăn rồi đứng lên đi ra ngoài. Vừa ra, thấy 7 người đang ngồi ở cửa, Vương Lâm chậm rãi hỏi: "Khi trước ta rời đi, Uyển Nhi vẫn còn khỏe mạnh, vì sao bây giờ lại như vậy?" "Tông chủ đã trải qua 3 lần thủ kết anh thất bại, thân thể đã không còn chịu nổi. Đan dược cũng không có tác dụng sao?" "Tông chủ đã sử dụng rất nhiều đan dược mới có thể sống được, bây giờ muốn sống chỉ có thể thành công kết anh." "Được rồi, các ngươi lui ra đi, cái tên Tằng Ngưu nghiêm cấm truyền ra ngoài." Lời Vương Lâm vừa dứt, 7 người liền đứng lên hành lễ. Ngay sau đó, họ liền cùng nhau đi ra bên ngoài. Vừa trở ra, họ lập tức nhìn nhau nói: "Các vị, thân phận Tằng Ngưu nếu bại lộ, Hồng Điệp của Chu Tước Quốc nhất định sẽ tìm đến, việc này chúng ta không thể lơ là." Nghe vậy, những người còn lại đều gật đầu, sau đó bọn họ cũng liền phóng người đi bay nhanh về từng hướng khác nhau. Còn Vương Lâm tiến vào trong phòng, ngồi ở bên giường Lý Mộ Uyển, anh ấy bất chợt nhẹ giọng nói: "Chỉ cần kết anh là có thể tăng thêm tuổi thọ, việc này với ta không khó." Vương Lâm lại một lần nữa nhìn nữ nhân mình yêu một cách đắm đuối. Cứ thế, thời gian qua đi, không lâu sau, cảnh tượng lúc này đã chuyển tới một khoảng không mênh mông rộng lớn. Ở giữa không trung lúc này, chính là Vương Lâm đang nắm tay Lý Mộ Uyển cùng 2 người Liễu Phỉ và Thiết Nham ở phía sau. Nháy mắt, 4 người đã tới được một nơi vắng vẻ và lạnh lẽo. Tới đây, Vương Lâm bàn tay liền động, bảo tháp bằng ngọc kia lập tức được xuất ra. Ngay sau đó, nó liền theo bàn tay Vương Lâm rơi xuống rồi hóa khổng lồ, đứng sừng sững ở trên khoảng đất lạnh giá. Nhìn bảo tháp, Lý Mộ Uyển khẽ mỉm cười hỏi: "Đây là cái gì?" Bên trong tháp có thi thể một người con gái, đó là thê tử của một vị tiền bối. Trước khi qua đời, hắn đã nhờ ta trông nom giúp. Dứt lời, câu chuyện về Chu Giật và Đình Nhi cũng liền được Vương Lâm kể lại cho Lý Mộ Uyển nghe. Đến khi câu chuyện kia kết thúc, Lý Mộ Uyển vốn là người đa sầu đa cảm, sau khi nghe xong bị Chu Giật và Đình Nhi, hai mắt liền rơi ra một giọt lệ. Thấy vậy, Vương Lâm im lặng, sau đó bàn tay khẽ động, anh ấy liền huyễn hóa ra từng căn nhà tranh ở xung quanh tòa tháp. Làm xong, thanh âm anh ấy vang lên nói: "Từ hôm nay trở đi, nơi này sẽ là nhà của chúng ta." Nghe thế, Lý Mộ Uyển liền nở một nụ cười. Cứ thế, hai người tiến vào trong ngôi nhà tranh kia. Vừa vào, Vương Lâm đã truyền linh lực vào người Lý Mộ Uyển, cho đến khi nàng thiếp đi, anh ấy mới ra ngoài. Vừa đi ra, nhìn thấy 2 người Liễu Phỉ và Thiết Nham đã ngồi ở trước, thanh âm anh ấy vang lên nói: "Hai người các ngươi đã dừng ở Nguyên Anh hậu kỳ bao nhiêu năm rồi?" "Vạn bối dừng lại ở Nguyên Anh hậu kỳ đã 143 năm." "Vạn bối 172 năm." "Các ngươi đi lầm đường rồi." Sầu Quốc chưa từng có tu sĩ hóa thần, vì vậy không có ai dẫn dắt, cũng chẳng biết hỏi ai. Nghe vậy, Vương Lâm liền kể cho 2 người biết về thiên đạo. Xong xuôi, anh ấy nhìn 2 người kia nói: "Các ngươi đi ra ngoài 100 dặm, khi nào có thể bằng tu vi của chính mình đi vào 3 dặm quanh tháp thì trở về đây." Lời Vương Lâm vừa dứt, 2 người kia lập tức chia thành 2 hướng rời đi. Và liệu rằng tiếp theo tập 74 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.